hôm nay có dịp ra ngoài đây test cho anh em xem con dao này. Thì để xem cái con dao này nó sử dụng nó như thế nào. Thì như hôm qua là phần đánh giá của mình á là về cái con dao tổng quan bên ngoài khi nhận được cái con dao này. Còn bây giờ thì mình sẽ test nó. Giờ mình sẽ chặt cây trước nhé. Lực chặt rất là đầm nhé. Cái con dao này khi mà mình chặt vào lực chặt cực kỳ là đầm luôn. Cái dáng của nó curi á, nó chặt rất là phạm sâu. Đây cái nhát của nó đây. Một nhát của nó đây nè. Chặt những cái gỗ nhỏ mà bằng cái cổ tay á, mình cảm thấy nó rất là đầm tay, khỏe tay. Bây giờ mình sẽ test cái phần bộ củi cho các anh em xem.
Thật ra mà những cái mà gỗ mà mình sử dụng chặt cho các anh em là gỗ khô, nên các anh em sẽ thấy là nó rất là khó khăn trong cái việc nó rất là dễ, nó vẫn dễ trong cái việc là mình chặt. Đó. Đây, mình thử phát vào mấy cái cây cho anh em xem, mà đây là cây tươi. Đây. Đó. Nó rất là nhẹ nhàng luôn nè. Lúc đầu mình suy nghĩ cái con dao này là cái con dao này mình mua để mà sử dụng, nhưng mà không biết là khi mà mình đi rừng á, cái công năng nó sử dụng nó có được tới không. Nhưng mà qua thực nghiệm cầm sử dụng thấy cực kỳ ok. Nếu như anh em nào hay đi cam mà đi trong rừng á, thì mình có thể là sử dụng cái loại dao này để mà mang đi theo, vừa nhỏ gọn mà vừa là nhiều công năng sử dụng, thậm chí là gọt rất là dễ. Như các anh em thấy đây, để mình lấy một cái mẫu đây, cây này gọt cho các anh em xem. Nó cực kỳ ngọt nha. Đây. Giống như bài trước mình có nói á, là cái gọt cầm rất là thoải mái. Giờ gọt này, cái phần tay cầm này ôm sát tay á, giúp cho cái việc mà mình á, gọt rất dễ dàng. Mình bổ củi cũng dễ, mình chặt cây cũng dễ. Thì hy vọng là anh em mà hay đi cam á, thì mình có thể là đầu tư một con dao này mình chơi. Nó có thể là làm một con dao cắt đồ ăn cũng được, tại cái vành lưỡi rất là mỏng. Cái nhất, mình có thể chặt chẻ củi hay làm những cái việc công năng nó lớn lớn tí vẫn ok. Khi làm xong nó không này, vẫn chắc rụi này, nó đó. Vẫn thoải mái, dùng xong vẫn ok lắm nha các anh em. Hy vọng qua bài này các anh em có thể là mình tự đánh giá, mình cảm nhận, đây là cái cảm nhận thực tế của em khi sử dụng, để anh em có thể lựa chọn cây dao đúng cho mình. Còn bây giờ qua cái việc mà sử dụng cầm bây giờ và sử dụng á, em thấy con dao này cực kỳ ngon, cực kỳ thích, cầm cực kỳ sướng anh em nhé. Thôi xin chào anh em.